Chị, chị mới đây chị xem cái clip em hát cho hai một ca sĩ rất nổi tiếng luôn. Chị rất thích. À, thích đúng không? Bây giờ em có một collaboration với chị ở một cái chat luôn. Chat luôn, chat luôn, nhưng mà chị bắt nhịp. Bắt nhịp. Rồi, đây coi coi, coi chị có một bài nào không? Để nhìn thấy nha. Mà chị em quay có biết bài nào của chị? À, anh cứ đi đi. Biết luôn hả? Biết hả? Biết, nhưng mà chưa thuộc lắm thôi. Chưa thuộc lắm. Nhưng mà em rất thích bài đó. Vậy thì điệp khúc thôi, điệp khúc là có thể là nhớ chị đưa cái lời luôn đi. Đúng rồi, đúng rồi. Cái lời sao mà có hả? Chị có mà, vô Google sợ. Bạn cứ đi đi đi. Đây đây đây. Má ơi, chị là bài lý quen mà chị cũng không có thuộc lời. Chị trời ơi, quản lý quen mà không có. Đây đây đây. Mình buồn thì tim mình đau đúng không? Ừ, rồi đó. Mà chị khúc đó em cũng biết là khúc đó. Em hát từ đầu đi, xong rồi Trinh sẽ vô điệp khúc chung với em. Em không thuộc. Nhìn không phải, không phải, có thuộc. Rồi thôi, nhưng mà điệp khúc cho nó ớt tự kỳ quá. Ok, ok, ok. Rồi, bữa đi nào rồi. Mình buồn vì tim mình đau, mình buồn thì ai thấu đâu. Từng lời buông chưa hết câu, nước mắt đã dâng khóe sầu. Bắt nhịp vậy, bắt nhịp. Khóe sầu rồi đâu rồi. Trời ơi. Bên nhau nếu không vui, em muốn thấy anh cười. Vì yêu em nên đưa anh cứ đi. Bỏ mặc em. Em không uống rượu xuống.